Gần Tết rồi đang phải làm lại cái da cho xinh đẹp để ăn Tết chị em ạ. Cho nên hôm nay da hơi xấu chị em nhé. Vừa rồi Spa Bít Diệp có một chị gái bị nám nặng lắm. Nhưng mà sau khi áp dụng công nghệ xử lý nám ở bên em thì bây giờ da của chị đã đẹp lắm rồi. Các chị em nhìn này, da ban đầu của chị nám rất là nặng nhá. Lỗ chân lông to này, da không đồng đều màu, thâm sạm, nám đã ăn lan xuống vùng cằm và lên cả vùng trán. Chị gái này rất ít chăm sóc da nhé. Và sau khi đến Spa Bít Diệp để xử lý nám xong thì tình trạng da bây giờ của chị đã rất là căng bóng, đồng đều màu da. Đặc biệt là nám ở hai bên gò má đã mờ đi được khoảng 80-90% rồi đấy ạ. Và hiện tại thì em Diệp mới xử lý có một lần kỹ thuật thôi nha chị em. Và em Diệp sẽ còn xử lý tiếp cho chị gái nữa ạ. Nhìn trong ảnh thì nó chưa thể lột tả hết được cái vẻ đẹp bên ngoài đâu chị em. Bên ngoài thì da sẽ đẹp hơn rất là nhiều nhá. Chị đi bên ngoài thì rất là nhiều người khen da đẹp rồi. Chị em nào bị mụn nám tàn nhang, xử lý nhiều nơi mà chưa khỏi thì hãy đến ngay với Spa Bít Diệp. Địa chỉ số 41 đường Bà Triệu, thị trấn Nông Cống, gần sát công ty Trường Thắng. Xin chào và hẹn gặp lại các chị em.